Bạn không thể thay đổi hướng gió, nhưng bạn có thể điều chỉnh cánh buồm để đến được đích. Cuộc sống luôn có những yếu tố ngoài tầm kiểm soát, hoàn cảnh, thử thách, thất bại. Nhưng điều quan trọng không phải là than phiền, mà là cách bạn thích nghi và phản ứng với nó. Mọi nghịch cảnh đều chứa đựng cơ hội, vấn đề là bạn có đủ tinh tế để nhìn thấy nó không. Nếu không thể thay đổi hoàn cảnh, hãy thay đổi cách bạn nhìn nhận và phản ứng với nó. Tất cả nằm ở tâm thái của con người. Tâm thái quyết định sướng hay khổ. Chỉ cần bạn đổi cách nhìn, bạn sẽ thấy mọi thứ sẽ khác đi, giống như mở ra cánh cửa mới cho bạn. You cannot change the direction of the wind, but you can adjust your sails to reach your destination. Life is full of uncontrollable factors, circumstances, challenges, and failures. But what truly matters is not complaining, but how you adapt and respond. Every adversity carries an opportunity. The key is whether you can recognize it. If you cannot change the circumstances, change how you perceive and respond to them. Everything depends on your mindset. Your mindset determines happiness or suffering. The moment you change your perspective, everything will be different, as if a new door has opened for you. 風向きを変えることはできないが、歩を調整すれば目的地に到達できる。人生には環境、試練、失敗など、自分ではどうにもできないことがたくさんあります。しかし、大切なのは不満を言うことではなく、自分がどのように適応し、対応するかです。あらゆる逆境にはチャンスが潜んでいる。それに気づくことができるかが鍵だ。環境を変えられないなら、それに対する考え方と行動を変えよう。すべては心の持ち方次第。心の持ち方が幸せか苦しみかを決める。見方を変えれば、世界が変わる。まるで新しい扉が開くように。바람의 방향을 바꿀 수는 없지만 돛을 조정하면 목적지에 도달할 수 있다. 인생에는 환경, 도전, 실패 등 우리가 통제할 수 없는 요소들이 많다. 하지만 중요한 것은 불평하는 것이 아니라 어떻게 적응하고 반응하느냐이다. 모든 역경 속에는 기회가 숨어 있다. 중요한 것은 그것을 발견할 수 있는가이다. 환경을 바꿀 수 없다면 그것을 바라보는 관점과 반응을 바꿔라. 모든 것은 마음가짐에 달려있다. 마음가짐이 행복과 고통을 결정한다. 시각을 바꾸면 세상이 달라지고 새로운 문이 열릴 것이다. 你无法改变风的方向，但你可以调整风帆，让自己到达目的地。生活中有很多环境、挑战、失败是我们无法控制的，但重要的不是抱怨，而是你如何去适应和应对它。每一次逆境中都隐藏着机会，关键是你是否能发现它。如果无法改变环境，那就改变你对环境的看法和反应。一切取决于心态，心态决定痛苦或幸福。当你改变看法，世界就会改变，一扇新门将为你打开。Vous ne pouvez pas changer la direction du vent, mais vous pouvez ajuster vos voiles pour atteindre votre destination. Et la vie est remplie de circonstances, de défis et d'échecs qui échappent à notre contrôle. Mais l'important n'est pas de se plaindre, mais de s'adapter et de réagir intelligemment. Toute adversité cache une opportunité. La question est de savoir si vous pouvez la voir. Et si vous ne pouvez pas changer votre environnement, changez la façon dont vous le percevez et y réagissez. Tout dépend de votre état d'esprit. C'est lui qui décide de votre bonheur ou de votre souffrance. Changez votre perspective et tout semblera différent, comme si une nouvelle porte s'ouvrait devant vous.